Người ta thường nói cua Long ngon nhất là ở Thượng Hải. Thì mèo thấy gần đúng thôi, vì chắc là họ chưa ăn cơm cua Long ở Nam Kinh rồi. Mèo sẽ chỉ cho mọi người một quán ngon ơi là ngon, mà giá chỉ bằng một nửa ở Thượng Hải thôi. Cơm cua béo ngậy mà còn rất là thơm ngon. Nhưng trước khi đến Nam Kinh thì mời cả nhà cùng thưởng thức một buổi trà sớm cùng mèo đã nha. Khám phá văn hóa uống trà của người dân Thành Đô theo kiểu khách du lịch đích thực luôn. Mời cả nhà cùng mèo thưởng thức một tách trà nóng nha. Hello mọi người. Lại là mèo đói bụng đây. Hôm nay là ngày thứ 3 của mèo ở Thành Đô nè mọi người. Sáng nay mèo sẽ dắt mọi người đi uống trà nha. Mèo vừa di chuyển từ khách sạn để đến cái chỗ uống trà rồi. Thì khi mà bước vào đây thì mèo phát hiện ra được là hang ổ hoa tulip ở đây rất là nhiều luôn. Để mèo quay ở phía trước cho mọi người xem nha. Đây, quá trời luôn nè mọi người. Wow, đây là lần đầu tiên mà mèo thấy hoa tulip được trồng ở ngoài tự nhiên á. Ở bên này á còn có hoa tulip màu đỏ nữa. Bên kia có hoa màu hồng nữa. Đây nè mọi người. Để mèo quay cái khóm hoa màu hồng cho mọi người xem nha. Trời ơi, cái này đẹp quá à mọi người ơi. Wow, quá là đẹp luôn. Tươi hay là tươi. Xinh quá hả? Đẹp quá. Lần đầu tiên thấy ở ngoài đời nên là thấy trồng, nên là rất là phấn khích. Có bác này đang đi chăm hoa này mọi người. Đây, ở bên kia là tiệm trà, mèo sẽ ghé và thưởng trà nha mọi người. Đây, mèo đã tìm được một cái bàn ưng ý rồi. Giờ mèo sẽ đến ngồi thôi. Đây là trà của mèo này mọi người. Xê xê. Đây. Đây. Đây là trà hoa nhài này mọi người. Thơm. Nhưng mà không biết có uống nổi không. Còn đây là trà lưỡi chim nè mọi người. Bên này kiểu thơm mùi bút chè non á. Còn bên này thơm hoa nhài hơn. Giờ mình sẽ phi nước sôi vào. Giờ mình sẽ đậy nắp lại. Chờ trà khoảng 1 phút nha. Rồi mèo sẽ đi mua bánh. Đây là không gian uống trà sớm của mèo. Vắng teo luôn. Mới có lác đác vài bàn thôi. Tập trung uống trà sớm tại các công viên là một nét văn hóa đặc trưng của người dân Thành Đô. Đây là lần đầu tiên mèo phải dậy sớm để đi thưởng trà theo một cách đặc biệt như thế này luôn. Thời tiết ngoài trời thì se lạnh khoảng tầm 10 độ thôi. Trên tay mèo thì cầm một tách trà nóng thơm.
Mèo cảm thấy rất là thư thái, thú vị và cũng rất là dễ chịu luôn. Mèo mới đi mua bánh và dâu về này mọi người. Dâu này đố mọi người bao nhiêu tiền? Dâu này là 29,9 tệ mọi người. Khoảng 101 tới 120.000 thôi. Đây là buổi sáng của mèo. Nhưng mà cái ly trà này nó cũng hơi mắc nha mọi người. 28 tệ nữa. Mèo ăn nha mời mọi người. Dâu Trung Quốc chứ không phải là dâu. Nhẹ nhẹ thôi. Trà thơm nhưng mà với mèo thì mà thấy nó hơi đắng nhẹ nha. Mèo nghĩ là vị trà này là dành cho người lớn lớn tuổi, kiểu hơi hơi đắng nhẹ nên là phải ăn với bánh ngọt. Không gian yên bình, tiếng chim hót ríu rít, thoang thoảng mùi trà thơm. Tất cả điều này tạo nên một buổi sáng ở thành đô rất là thú vị luôn đó cả nhà ơi. Trải nghiệm này làm mèo hiểu hơn về lối sống chậm rãi, gắn bó cộng đồng của người dân nơi đây. Một ly trà nhưng mang cả tinh thần và văn hóa của người địa phương luôn đó cả nhà. Ăn sáng thử trà xong rồi, mọi người theo chân mèo đi một vòng công viên luôn nha. Mèo phát hiện ra có mấy gốc rất là thẫn thơ luôn đó. Mèo đã uống trà xong rồi nè mọi người. Bây giờ mèo sẽ phải chia tay với Thành Đô thôi. Tại vì 3 giờ chiều nay mèo có chuyến bay đến Nam Kinh. Hẹn mọi người ở video tiếp theo nha. 2 hours later. Mèo đã đến Nam Kinh rồi cả nhà ơi. Giờ mèo về khách sạn nhận phòng đã nha. Phòng này mèo đặt giá là 650.000. Rộng rãi, sạch sẽ, thoải mái. Cộng 1 recommend cho mọi người nha. Bây giờ mèo cất hành lý rồi đi ăn tối luôn nha. Đói quá rồi. Mèo thấy nhà hàng được bày trí theo phong cách Nhật Bản, tối giản nhưng mà cũng không kém phần sang trọng, gọn gàng sạch sẽ nên là mèo sẽ cho thêm 1 điểm cộng nha.
Mọi người ơi, đây là mâm cơm cua long của mèo nè. Cua long Nam Kinh nha mọi người. Cha cha. Nhìn chiến sức thịt cua vàng óng ánh luôn cả nhà ơi, quá đã. Tiểu long bao cua long này mọi người ơi, bốc khói luôn nha. Bạn nhân viên này hướng dẫn mèo là cho hết phần súp này vào cơm, trộn đều lên là dùng được nha cả nhà. Còn mèo thì mèo làm từ từ thôi, cho nó màu mè xíu. Hi hi. Khác với mì ở Diêm Sâm hẳn luôn. Ngon. Đấy là cái vị nó cũng hơi nghe mùi tanh tanh nha, nhưng mà béo vừa phải. Đây, bây giờ mèo sẽ thử một miếng cạch cua to nha mọi người. Ngon quá mọi người ơi. Để. Còn đây là kim chi. Còn cái này chắc là đậu que. Còn đây là tiểu long bao cua long này mọi người. Bây giờ mèo sẽ thử một bánh nha, một em nha. Trời ơi, trong này nó nhiều nước lắm. Trong đây nó nhiều nước lắm mọi người. Nó phải nó khác một trời một vực so với bánh bao tối qua mèo ăn ở Thành Đô. Bánh bao cua long luôn. Ở đây cái vị nó kiểu là nó ngọt thanh hơn, là còn ở bên kia là nó mặn mặn kỳ lắm, mà nó không được ngon nữa. Mèo sẽ ăn thử với một ít giấm. Ăn giấm thì nó có cái vị chua chua cũng lạ lạ thôi. Cái nước ở trong bánh bao rất là ngon mọi người. Ngọt, đây là ngọt luôn. Cơm cua này á mọi người, nó béo cực kỳ luôn á mọi người. Thịt ngọt thơm, nhưng mà nó sẽ hơi có một chút cái vị tanh tanh của cua nha. Mọi người ăn chung với cái gạch cua, béo cực kỳ béo luôn. Mèo cũng đã ăn cơm cua long ở bao Diêm Sâm ở Việt Nam mình rồi đó, nhưng mà cái vị nó béo kỳ lắm, nó làm cho mình bị ngán á mọi người. Còn ở đây ăn kiểu là bị cuốn, ăn càng muốn ăn. Mèo sẽ sắn cho cái nước ở trong bánh bao chảy ra. Mọi người nên sắn ra để trước khi ăn cho đỡ bị bỏng nha. Cái nước này nó ngọt lắm á mọi người. Nó ngọt kiểu của thịt cua á. Mọi người ơi, người ta nói là đi Thượng Hải phải ăn cơm cua long đúng không? Nhưng mà mình đến Nam Kinh mình cũng ăn được cơm cua long nè. Mèo thấy là từ không gian quán nè, tới cách phục vụ, rồi cách bày trí đồ ăn, rồi chất lượng đồ ăn, mèo thấy là quán này xứng đáng được 9 điểm nha mọi người. Nếu mà mọi người đã đến Nam Kinh á, thì nhất định là không được bỏ qua cái tiệm này nha. Mèo sẽ để địa chỉ ở bên dưới cho mọi người tham khảo. Mọi người ơi, bây giờ ăn cơm xong thì đi ăn chè với mèo nha. Tiệm chè kế bên luôn, gần lắm, đi với mèo thôi.
Mọi người ơi, quán này cũng đạt được rất nhiều giải thưởng của AMAP nè, Baidu, Chip. Nhiều lắm nè. Nên là mọi người nhất định phải thử nha. Đây là không gian quán. Còn đây là quán nha mọi người. Mọi người ơi, mọi người đi theo với mèo này, mèo sẽ dẫn mọi người đi một cái phố cổ rất là đông vui và nhộn nhịp. Phố cổ Lao Men của Nam Kinh nha mọi người. Lào Mận Tung là một trong những khu phố lâu đời và giàu bản sắc nhất của Nam Kinh. Lào Mận Tung có nghĩa là cửa cũ phía đông, gợi nhớ đến quá khứ thịnh vượng của trung tâm dân cư và thủ công nghiệp từ thời Minh Thanh. Với lối kiến trúc nhà cổ tường gạch, mái ngói đen, đường trải đá xanh, Lào Mận Tung tái hiện không gian sống truyền thống của người Hoa xưa. Nơi đây từng là nơi sống của thợ thủ công, nghệ nhân, những người làm nghề rèn, khắc gỗ, làm đèn lồng và trà đạo. Sau nhiều năm trùng tu, nay là một tổ hợp vừa mang nét hoài cổ, vừa kết hợp các yếu tố hiện đại. Quán trà nè, bảo tàng nhỏ, nhà hát dân gian, cửa hàng thủ công và khu trình diễn nghệ thuật. Năm nay năm con rắn nên đi đâu mèo cũng thấy bé Na hết trơn. Đây cũng là nơi thường xuyên tổ chức lễ hội Tết Nguyên Tiêu, trình diễn kinh kịch hay triển lãm thư pháp, hội họa dân gian. Mọi người ơi, tiệm chè mèo dẫn mọi người đi là ở đây nha. One 好，冰。对啊，我不舒服了呀，我就放个白布。OK。 Ok, xía xía. Tô chè này 28 tệ nha mọi người. Giờ mèo phải ăn thôi. Trong này mèo thấy có đậu đỏ nè. Cái này là hình như đát này, không phải, thốt nốt này mọi người. Tofu, đậu hũ với lại mấy cái này chắc là giống như dạng khoai dẻo á. Nhưng mà để coi ăn vị là chanh dây hay là xoài nha. Mình nếm thử miếng nước. Cái này mèo thấy giống như tàu hũ ở bên mình đó mọi người. Nó có thêm nhiều topping vậy thôi, chứ cũng không phải là chè nữa. Hẳn là chè nữa. Ở dưới là lá bào. Hay quá. Thời tiết ở Nam Kinh á, nó cũng kiểu là se se lạnh giống như là Đà Lạt của mình mùa hè á. Nên là nó dễ chịu. Đi ăn chè cũng không có cảm giác là có đá, không có bị ấy quá. Mọi người ơi, tàu hũ nước dừa với gừng ở bên mình 10 điểm á, thì chén tàu hũ thì 6 điểm thôi nha mọi người. Theo khẩu vị của mèo thì mèo thấy nó không ngon lắm. Nếu mà mọi người thích thì mọi người có thể dùng thử nha. Còn mèo là mèo thấy nó không ngon lắm. Nhưng mà giờ kêu là phải ăn thôi, bỏ ủ. Ăn chè xong mèo sẽ đi dạo một xíu rồi về thôi cả nhà. Dễ thương vậy. Mimi. Mimi.
Mèo bắt quả tang một em chó với một bé mèo bán hoa này cả nhà ơi. Thôi nó đi rung hoa của người ta. Bây giờ cũng muộn rồi nên là mèo về khách sạn luôn. Mèo kết thúc video hôm nay ở đây nha. Nếu mà mọi người yêu thích video của Mèo thì hãy cho Mèo một like và một subscribe nha. Bye bye mọi người. Hẹn mọi người ở tập tiếp theo. Chi phí ngày hôm nay cho 2 người: taxi 37 tệ, ăn sáng 35 tệ, tàu điện 35 tệ, uống trà 56 tệ, khách sạn 170 tệ, ăn tối cơm cô long 184 tệ, chè đậu hũ 28 tệ, mua sắm 42 tệ, tổng cộng 587 tệ, khoảng 2 triệu tiền Việt nha cả nhà.